những tình đơn sơ, quê tôi vẫn đẹp đẹp mấy tình ngây thơ. Nhiều làng quê say sưa trong tiếng ca, người làng quê yêu bông lúa thiết tha. Những mẹ già ngồi trong trẻ đùa xóm dưới, rung rung môi cười như thuở còn đôi mươi. Bình thản trong trẻ thơ đùa dân, tướng cả thời xa xưa hiện đến đây reo cười. Ta nói chăng ôi thời thơ từng sợi tóc, mười ngón tay rung lần về cái thuở xuân xanh. Khi tỏ khi mờ những hạnh phúc dương lên và những nỗi buồn sâu thẳm. Tất cả không bằng tiếng hát ngoài kia, làm cho mã thêm xanh, cho lúa vàng thêm tâm. Sợ mẹ già lai động giấc mơ xưa, sợ trẻ thơ bỏ dở cuộc nô đùa. Ngàn dâu xanh ngát đã theo vàng trên bay, là mẹ biết hết mọi ngày. Khi con sông dài vừa cất giọng hồ hoang nê, Khoan ơi khoan hò, ta về chăm lo việc nhà khóc lúa dương dương cà lý dương. Anh ơi khoan hò khoan, lúa chín tô mồ hôi chưa bao ê về, tới mùa đơm bông khơi ngàn lối sông. Chầm chầm em ơi có chi đâu mà vội vã, vì đất mẹ quê ta luôn thương nhớ gót chân bồn. Thôi hay sương mà mờ mịt cánh đồng, lớn theo con nước lớn mang mồ
làng rồi đớm đớm lương ở đầu thôn, vợ chồng mình dùng bữa cơm thanh đạm. Căng đã lên sao tăng chưa vào hẳn, nếu không chê cắm hàng gì thì tại sao tăng mình. Đậm đà thâm thiết cơm mắm muối dưa vẫn không làm phai lạc nguyện trầu cao. Đôi mai tóc xanh dưới mắng đầu đá bà, mẹ không ham vàng ốc mà chỉ chiều chuộng nàng dâu. Chọn dâu chọn vậy mới hay, xa đồng cũng giỏi về nhà cũng thân. Gái đây là gái chọn dòng, vài năm chắn nổi chạy sông đầy nhà. Trong trẻ nô đùa sớm dưới, mẹ tưởng đến cháu nội của mình, như giọng nói bi bô bước đi lầm đầm. Vợ chồng nghèo mà hương đồng lửa đơm, mai tranh nghèo mà tình thắm duyên quê. Quan ghi khắp
đầy quyền trang. Tâu đại dương, đại dương định liệu lẽ nào? Hạng dương ta xuất địch muôn người, các người thấy ta yếu đi tí nào? Tâu đại dương, đại dương mấy ngày nay đã thấp mệt, xin đại dương đốt binh hạ chạy cho hoàng hậu nghỉ ngơi. Được, truyền toàn quân hạ chạy nghỉ ngơi, chỉnh đốn lại binh mã, sàng sát mai quyết một trận thư hôn. Đã thì tao
trời đến xứ xe lạnh. Thiếp xin chàng hãy bảo trọng mình và đại dương. Cho dù thuyền gặp cảnh phong ba, thiếp cũng nguyện cùng chàng vượt qua cơn bão. Ngũ cơ dẫu nát thân ta nào xa hoàng, chỉ thương thân nàng chiều cành giang truân. Đại Tây sở ba dương từng dây dù ngán dọc lại không bảo vệ được đó hai đường đang trong cơn gió bão quay cuồng. Đại để cho cành hoa tan tan thật khổ phần lâu mài gió mưa chim chinh dẫm ngàn giảng. Mình đột pháo xong tên giết tam quân.
mặn hổ nan đánh quần hồ, dù gian mi vẫn công tiếng sáo thật là não nụt, tôi không thể nào đánh giặc được nữa rồi. Chúng tôi muốn về nhà. Chúng tôi muốn về nhà. Tiếng sáo phải về nhà thôi. Tiếng sáo từ đâu vọng ra? Tại sao? Tại sao trong trại sở lại vang lên tiếng sáo? Cấp báo, cấp báo! Cấp báo, cấp báo! Hiệu chi? Bẩm đại vương, tiếng sáo là một chương lương hội lên giữa đêm trăng vắng, làm nao lòng tướng sĩ ba quân, tất cả đồ bỏ giáo trở về quê cũ. Hả? Bỏ ngũ về quê, đuổi theo bắt phải. Chúng ta truyền quân chúc quân, ai bỏ ngũ em chết không dùng thư. Trời đã diệt ba vương rồi. Đại vương Ngô Cơ, giờ đây tướng sĩ đã bỏ ta mà đi hết rồi. Ta muốn liều mình xông pha trận mạc. Nhưng ba vương ta và nàng chưa từng rời nhau sớm tối, dẫu cho thiên binh vạn mã vẫn ở bên nhau. Nay ta muốn vĩnh biệt nhưng lòng quyến luyến. Đại này nguyện khắc cốt ghi lòng, nay trên bước đường lý loạn, dẫu có chết hồn vẫn mãi nguyện bên cha. Đại vương, tiếp xin mời đại vương chén rượu để sưởi ấm lòng người chiến sĩ giữa phong ba. Đa tạ. Tâm thần lấp biển giá trời, thành gương yên ngựa một thời dòng. Giờ đây mưa gió phù phàng, anh hùng mạc lộ giang sang điều tàn. Bông á khối tung
Thương con cá
rô trên đồng. Nghe chim trắng mồ côi đâu còn ai đón ai nhớ mà mong. Ơi nàng ơi, ơi nàng ơi, em thương mà em đợi con nước buồn tên câu hát lý mong. Mùa lúa thơm đã chín chín lâu rồi mà bấy lâu anh chưa ghé gì thăm. Ơi chim sao mồ côi, chim sao mồ côi, em thương mà em đợi đêm trắng cò thẳng nghe tái tái tê lòng. Mùa nhớ anh em ngó ngó lên trời chim sáng không về cánh cò mồ. Ngồi nhớ anh em ngó ngó lên trời chim sáo không về cánh cò mồ côi, em nhớ anh nhiều sao phụ tình em.